Chào các bạn. Mấy ngày vừa rồi á, mình ăn món ngọt nhiều quá, ngán lắm rồi. Ăn món Âu cũng ngán lắm rồi. Bây giờ mình chuyển sang món Việt, món mặn ha. Thì hôm nay chúng ta sẽ làm món cánh gà chiên nước mắm. Nguyên liệu ở đây chúng ta rất là đơn giản, gồm có cánh gà này, cánh gà, tỏi băm, hành tây mình cắt múi, nước mắm với lại đường. Thì ở đây á có cái đầu cánh gà này nè, đầu cánh này mình giữ lại thì mình rất là thích ăn sau khi mà chiên nó giòn rồi á, và mình xào qua với lại mắm đường á, nó thấm gia vị, ăn nó giòn rất là ngon. Đó, cho nên mình sẽ giữ lại để mình làm ha. Ok. Còn bây giờ thì trời bắt đầu tối rồi, nên phải tranh thủ làm để còn kịp ăn đấy ha. Giờ chúng ta bắt đầu làm. Khoan, từ chưa xong. Mình còn thiếu một nguyên liệu quan trọng nữa, đó là gừng nha. Nhớ nha các bạn, đây mình cho ít gừng vô để cho nó thơm. Thiếu gừng á thì nó cũng thiếu đi một cái vị quan trọng của cái món ăn này ha. Nên nhớ đừng quên giống như mình nha. Ok. Bây giờ chúng ta sẽ đi bước thao tác đầu tiên, đó là mình chiên cánh gà trước ha. Thì cánh gà ở đây mình đã rửa sạch rồi, nhưng mà phải để cho nó khô ráo hoàn toàn trước khi mà mình chiên. Cũng giống như lần trước mình hướng dẫn bài khoai tây chiên á, nó phải khô ráo. Thì khi mà mình cho vô dầu nó không có nổ, đỡ không có nguy hiểm cho mình là điểm thứ nhất. Điểm thứ hai nữa, dầu nó không bị cháy. Thì nói dầu nó cháy có nghĩa là sao? Có nghĩa là khi mà dầu mà nó đang nóng á, mà mình cho nước vô vậy á, là thường á là dầu đó nó sẽ không có còn ngon nữa. Khi mà mình chiên đồ, cái mùi nó sẽ không có còn là được cái hương thơm tự nhiên nữa ha. Mình nói là dầu cháy. Giờ mình chiên cho đến khi nào mà cánh gà nó chuyển sang cái màu giòn với vàng, giòn cánh rán thì sẽ lấy ra. Rồi, ở đây mình chiên mình căn sao cái cánh gà này nó nổi lên trên mặt dầu nè ha, là mình vớt ra được rồi. Cái đường nó chiên lâu quá thì thịt nó sẽ khô, bên trong không còn nước nữa thì thịt nó sẽ khô, mình ăn nó mất ngon đi ha. Còn nếu mà các bạn muốn giòn cái màu đậm hơn mình có thể tăng lửa lớn lên thì bên ngoài nó giòn mà bên trong nó vẫn giữ được nước đó. Mình mà để chiên lâu quá là nó khô, là tí nữa mình ăn cái miếng gà nó không còn ngon nữa. Ok, giờ mình vớt nó ra. Rồi, đây là sản phẩm sau khi chúng ta đã chiên xong. Thì cái phần đầu cánh này nè, mình sẽ chiên lâu hơn chút để cho nó giòn. Đó, ở đây rất là giòn. Cho nên tí nữa mình ăn nó sẽ rất là ngon. Còn chiên mà nó không giòn á, tí nữa mình ăn nó bị cứng, bởi vì cái xương của nó còn cái phần này nó chỉ có xương với lại da là chủ yếu, nên mình phải chiên cho nó thật giòn. Nhưng mà điều chỉnh lửa cho ở mức trung bình thì nó không bị cháy, nó mới giòn và nó trắng vàng như vậy được ha. Rồi giờ bước tiếp theo. Rồi bước tiếp theo mình sẽ bắt cái nồi lên, hoặc là các bạn có chảo lớn các bạn cứ xài chảo lớn ha, còn ở đây mình không có chảo lớn, mình xài nồi. Để cho cái nồi nó nóng già đi, cho ít dầu vô, mình không cho nhiều dầu quá ha, hạn chế ăn dầu, cho vừa phải thôi. Do mình muốn là cái tỏi nó cháy cho nó thơm, nên mình sẽ xào cái tỏi này trước để cho nó vàng vàng như đó. Tỏi là cái như vậy là khi mình cho vô này, mùi bốc lên rất là thơm. Tiếc là máy quay nó không có truyền tải được mùi á, nếu nó truyền tải được mùi chắc cũng hấp dẫn các bạn lắm, vừa coi rồi vừa đói. Đấy, để xào cho cái tỏi này nó xanh, nó chuyển sang màu vàng giòn. Đó, sau khi chuyển sang màu vàng giòn ha, mình sẽ cho gừng vô tiếp. Tiếp theo là mình sẽ cho gừng vô. Lý do là bởi vì mình cũng muốn gừng nó chín đi tí, thì nó sẽ ra cái tinh dầu. Nó ra tinh dầu thì nó sẽ làm cái món ăn mình thơm hơn.
nó thơm theo cái kiểu mà cái mùi nó dịu á. Và nếu bạn mà ăn cái miếng gừng mà nó chưa có ra cái tinh dầu á, nó còn trữ ở bên trong cái miếng gừng á, là mình sẽ cảm thấy cái mùi rất là đậm. Bước tiếp theo á là mình sẽ cho tỏi của mình rất là giòn, nhìn nó vàng giòn đẹp ha. Đó. Đó mình cho cánh gà vô. Đó, mình đảo sơ lên. Lý do tại sao mình cho cho hành tây vô sau cùng, do mình thích ăn hành tây nó giòn, nó chín tái bên ngoài thôi, còn giòn bên trong ăn như vậy nó ngon hơn. Các bạn nào mà muốn hành tây nó chín hẳn á thì các bạn cứ cho hành tây vô trước ha. Lúc này đã bốc lên mùi rất là thơm, hy vọng là hàng xóm không có sang gọi mình. Mà may mình đóng cửa rồi. Rồi bước tiếp theo, sau khi mà cái nồi của mình á thịt là nóng thịt là già ha, rồi cái cánh gà của mình nó cũng được làm nóng lại. Rồi cái độ giòn khi mà nó được làm nóng lại á là nó sẽ chiết bớt cái dầu ở trong cái cánh gà ra. Đó cho nên là mình không có xài nhiều dầu, mà các bạn nhìn ra ở đây á là nó ở dưới đáy nồi rất là khô nhưng mà không bị dính. Rồi bây giờ mình sẽ cho nước mắm vô. Thì nước mắm này mình pha với đường rồi, thì tùy theo các bạn thích ở cái mức độ nào. Nhưng mình á, mình thích là mình thích là nó cái mùi, cái vị của nó thơm thơm, nó không quá mặn, cho nên mình sẽ cho là 2 đường và hai thìa đường và 2 thìa rưỡi nước mắm. Đó. Còn các bạn nào thích ăn mặn hơn thì các bạn cho nhiều nước mắm hơn, còn các bạn nào thích ăn ngọt hơn thì cho nhiều đường hơn. Đó. Tùy theo khẩu vị của mỗi người. Rồi mình đã tắt bếp ha, tắt bếp đi. Rồi lúc này mình đảo lên. Thì lúc này á miếng cánh gà của mình á được áo một cái lớp sốt đường với lại nước mắm rất là ngon và bóng. Nhìn này, miếng cánh gà rất là bóng ha. Cộng với lại đường khi mà vô cái nồi nó nóng á, nó tạo nên cái màu caramel náo xung quanh cái miếng cánh gà, nhìn rất là hấp dẫn. Đó, hành tây của mình nó tái rồi, bên trong nó còn giòn. Để mình nhìn thấy cái màu này, cái màu cái hành tây nó còn sáng, cái màu nó còn sáng do cái gia vị nó chưa có thấm sâu ở bên trong cái hành tây. Rồi bây giờ là xong rồi ha, mình sẽ bày ra đĩa và chuẩn bị ăn. Các bạn có nghe tiếng gì không? Tiếng nhái kêu á, hấp dẫn nha, y như là làng quê Việt Nam vậy. Rồi bây giờ mình sẽ ăn thử, mà ăn thiệt chứ không phải ăn thử nha các bạn. Các bạn biết mình sẽ ăn cái phần nào trước không? Cái phần đầu cánh. Rất là giòn, giống như nãy mình nói, mình có thể ăn gần hết cái đầu cánh, giòn thơm, rất là hấp dẫn. Giờ mình ăn, còn chúc các bạn thành công.